Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tại sao có những người dù chẳng tô son điểm phấn, nhưng càng nhìn ta càng thấy họ toát ra vẻ thanh cao, an lạc? Lại có những người đẹp sắc sảo, nhưng chỉ cần lại gần, ta đã cảm thấy một luồng năng lượng bất an. Bí mật không nằm ở spa hay mỹ phẩm đắt tiền, mà nằm ở một người thợ điêu khắc ẩn mình trong chính bạn. Bạn có biết đó là ai không? Bạn thân mến, đã bao giờ giữa dòng người hối hả, bạn vô tình bắt gặp một gương mặt không hề tô điểm phấn son, chẳng sở hữu những đường nét hoàn hảo như tranh vẽ, nhưng lại khiến trái tim bạn bỗng chốc trở nên tĩnh lặng và nhẹ lòng đến lạ thường? Có những vẻ đẹp không rực rỡ như hoa hồng, nhưng lại thanh khiết như hương sen, càng ngắm càng thấy cuốn hút, càng gần lại càng thấy bình an. Ngược lại, chắc hẳn bạn cũng từng gặp những người có dung mạo sắc sảo, đẹp lộng lẫy theo đúng tiêu chuẩn thế gian, nhưng khi đối diện, ta lại cảm thấy một luồng năng lượng xa cách, e dè, thậm chí là nặng nề, khó gần. Tại sao lại có sự khác biệt kỳ diệu đến thế? Đó là bởi vì vẻ đẹp thực sự của một con người không nằm ở lớp trang điểm cầu kỳ hay những món trang sức đắt tiền. Nó nằm ở thần sắc, thứ ánh sáng vô hình nhưng vô cùng mạnh mẽ, phản chiếu trực tiếp từ những gì đang diễn ra sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Thần sắc ấy chính là kết tinh của lòng từ bi, sự bao dung và một nội tâm không gợn sóng. Có một câu chuyện cổ kể rằng, tại một ngôi chùa nọ, có hai người thợ cùng vẽ những bức chân dung về các vị Bồ Tát và những hình hài ma quỷ. Người thợ thứ nhất có tâm tính rất hiền lành, mỗi ngày ông đều ăn chay, tụng kinh và giữ cho lòng mình thanh tịnh. Kỳ lạ thay, những gương mặt Bồ Tát ông vẽ ra đều toát lên vẻ từ bi, hỷ lạc, khiến ai nhìn vào cũng thấy tâm hồn được gột rửa. Ngay chính dung mạo của ông qua thời gian cũng trở nên phúc hậu, rạng rỡ như những gì ông hằng vẽ. Người thợ thứ hai lại thường xuyên nóng nảy, trong lòng đầy rẫy sự đố kỵ và tham lam. Để vẽ được những hình ảnh ma quỷ hung tợn, ông phải luôn nuôi dưỡng những ý nghĩ dữ dằn, ghê sợ trong tâm trí. Sau nhiều năm, người ta nhận ra rằng gương mặt của người thợ này cũng dần thay đổi theo hướng u tối. Đôi mắt trở nên vẫn đục và nét mặt lúc nào cũng cau có, khiến người khác nhìn vào đã thấy sợ hãi. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta một sự thật sâu sắc, tâm niệm giống như một người thợ điêu khắc vô hình. Từng suy nghĩ thiện hay ác, từng niềm vui hay sự giận dữ hàng ngày đều đang âm thầm mài dũa, khắc họa lên dung mạo của chính mình mà ta không hề hay biết. Phần 2. Lời Phật dạy, tâm là người thợ điêu khắc dũng mạo. Bản cáo trạng của thời gian. Nam Mô A Di Đà Phật. Bạn thân mến, trong giáo lý nhà Phật, thân thể này được xem là một sự kết hợp của nghiệp báo từ nhiều đời trước. Chúng ta sinh ra với hình hài thế nào, đôi mắt hay làn da ra sao, phần lớn là do nhân quả quá khứ định hình. Thế nhưng, có một sự thật mà ít người nhận ra, nếu cha mẹ cho chúng ta hình hài thuở ban sơ, thì chính tâm niệm mỗi ngày lại là người thợ điêu khắc âm thầm nhào nặn nên dung mạo của chúng ta ở hiện tại. Người xưa thường nói, gương mặt của bạn sau tuổi 30 là do chính bạn chịu trách nhiệm. Bởi lẽ, mỗi suy nghĩ, mỗi niềm vui hay nỗi buồn không bao giờ biến mất, chúng kết tinh thành thần thái, hằn lên khóe mắt và rạng rỡ trên đôi môi. Nếu tâm bạn là một hồ nước tĩnh lặng, gương mặt sẽ toát lên vẻ thanh tú, nhẹ nhàng. Nếu tâm bạn đầy rẫy sóng gió, dung mạo sẽ dần trở nên khô héo, sạm tối. Tu tâm không chỉ để tìm về sự giải thoát, mà còn là cuộc phẫu thuật thẩm mỹ từ sâu bên trong, giúp bạn sở hữu một thần sắc mà không loại mỹ phẩm nào trên thế gian này có thể thay thế được. Câu chuyện minh họa bức chân dung thay đổi. Xưa có một vị họa sĩ tài hoa được nhà vua yêu cầu vẽ hai bức tranh đối lập, một bức về sự thánh thiện của thiên thần và một bức về sự hung ác của quỷ dữ. Để vẽ thiên thần, ông tìm thấy một chàng trai có gương mặt vô cùng thuần khiết, đôi mắt hiền từ tỏa ra ánh sáng của sự bao dung. Bức tranh hoàn thành đã lay động trái tim của hàng triệu người. 10 năm sau, ông đi tìm hình mẫu cho bức tranh quỷ dữ. Trong một nhà tù tối tăm, ông gặp một kẻ tội đồ với gương mặt đầy những vết sẹo của sự dữ tợn, đôi mắt đỏ ngầu hận thù và đôi môi vặn vẹo. Khi bức tranh gần xong, kẻ tội đồ bật khóc nức nở. Hắn nói, thưa họa sĩ, 10 năm trước tôi chính là người mẫu mà ông đã chọn để vẽ thiên thần. Hóa ra, sau nhiều năm chìm đắm trong rượu chè, tham lam
và những suy nghĩ đen tối, tâm hồn đầy rẫy hận thù đã biến một chàng trai thánh thiện thành một kẻ có dung mạo đáng sợ. Câu chuyện là minh chứng sống động nhất. Tâm niệm có thể biến một thiên thần thành quỷ dữ, và cũng có thể biến một hình hài bình thường trở nên rạng rỡ trang nghiêm. Phần 3. Sức công phá của sân hận và ganh tị. Ngọn lửa thiêu rụi vườn hoa dung mạo. Trong cuộc sống thường nhật, chúng ta thường chỉ lo lắng về những tác động bên ngoài như nắng gió hay khói bụi làm hư hại làn da, nhưng lại ít khi để ý đến sức công phá kinh khủng của sân hận và ganh tị từ bên trong. Bạn hãy thử một lần quan sát chính mình trong gương khi cơn giận ập đến. Lúc ấy, các cơ mặt co rúm lại, mạch máu căng phồng, đôi mắt đỏ vẫn đục và thần thái trở nên vô cùng nặng nề. Mỗi lần bạn tức giận, cơ thể sẽ tiết ra những độc tố làm tổn thương hàng triệu tế bào, giống như việc bạn đang tự tay đổ một gáo nước sôi lên vườn hoa dung mạo của chính mình vậy. Còn sự ganh tị, nó như một loại vi khuẩn âm thầm gặm nhấm sự tươi sáng của khuôn mặt. Người hay đố kỵ thường có ánh mắt liếc dọc, sắc lẹm và u tối, khiến người đối diện cảm thấy lạnh lẽo và muốn tránh xa. Những nếp nhăn của khổ đau, những vết sạm u uất không phải do tuổi già, mà chính là dấu vết để lại của những cơn nóng nảy và sự hẹp hòi trong tâm hồn mà chúng ta vô tình nuôi dưỡng mỗi ngày. Câu chuyện minh họa lời nguyền của sự giận dữ. Có một người phụ nữ nổi tiếng trong vùng vì nhan sắc xinh đẹp, nhưng tính tình lại vô cùng nóng nảy và hay đố kỵ với người khác. Mỗi khi thấy ai hơn mình, bà lại dùng lời lẽ cay nghiệt và để cơn giận làm chủ tâm trí. Một ngày nọ, bà tìm đến một vị thiền sư và phàn nàn rằng dù bà dùng rất nhiều thảo dược quý hiếm, nhưng gương mặt vẫn ngày càng già nua và sạm đen. Vị thiền sư đưa cho bà một chiếc gương và bảo bà hãy nhìn vào đó mỗi khi chuẩn bị nổi giận. Ban đầu bà không quan tâm, nhưng một lần trong cơn thịnh nộ tột cùng với người hầu, bà vô tình liếc vào gương. Bà bàng hoàng thấy một người đàn bà với gương mặt biến dạng, đôi môi thâm tím và ánh mắt đầy sát khí như một bóng ma. Bà sợ hãi nhận ra rằng chính những cơn giận ấy đang đầu độc nhan sắc của mình nhanh hơn bất kỳ thời gian nào. Từ đó, mỗi khi cơn giận nhen nhóm, bà lại nhớ đến gương mặt đáng sợ trong gương mà tập hít thở, buông bỏ. Chỉ sau 1 năm, không cần thuốc quý, làn da bà trở nên hồng hào, đôi mắt dịu hiền, và mọi người lại bắt đầu ngợi ca vẻ đẹp rạng rỡ, thoát tục của bà. Phần 4. Vẻ đẹp của lòng nhẫn nhục và khiêm hạ. Nam Mô A Di Đà Phật. Trái ngược với ngọn lửa sân hận thiêu rụi dung mạo, lòng nhẫn nhục và đức khiêm hạ chính là những dòng suối mát lành nuôi dưỡng thần thái con người. Nhẫn nhục trong đạo Phật không phải là sự cam chịu yếu hèn hay đè nén uất ức, mà là một loại nội lực thâm hậu, là khả năng giữ cho tâm mình bất biến giữa dòng đời vạn biến. Khi một người có lòng nhẫn, các cơ trên khuôn mặt họ luôn trong trạng thái thả lỏng, không căng thẳng, không gồng gánh. Điều này tạo nên một gương mặt thư thái, bằng phẳng và vô cùng tự tại. Bên cạnh đó, lòng khiêm hạ giúp con người rũ bỏ được cái tôi kiêu ngạo. Người khiêm hạ thường có ánh mắt ấm áp, dịu dàng, không bao giờ mang vẻ áp đặt hay lấn lướt người khác. Sự khiêm nhường ấy tạo nên một sức hút vô hình, một khí chất thanh cao mà bình dị. Khi bạn biết hạ thấp cái tôi, năng lượng bên trong sẽ trở nên ổn định và hài hòa, khiến khuôn mặt bạn toát lên vẻ phúc hậu, khiến người đối diện chỉ cần nhìn thấy đã cảm nhận được sự tin cậy và ấm áp lan tỏa. Xưa có một vị tỳ kheo tên là Nhẫn Nhục, dù đi đâu cũng bị người đời mắng nhiếc, thậm chí ném đá xua đuổi, nhưng ngài vẫn giữ nụ cười hàm tiếu và ánh mắt đầy lòng trắc ẩn. Có kẻ lạ mặt vì tò mò đã đi theo ngài suốt nhiều năm tháng, chỉ để tìm một khoảnh khắc ngài nổi giận, nhưng tuyệt nhiên không thấy. Hắn nhận ra rằng dù thời gian trôi qua, trong khi những kẻ mắng nhiếc ngài ngày càng già nua, mặt mày nhăn nhúm vì giận dữ, thì gương mặt của vị tỳ kheo ấy lại ngày càng trẻ trung, da dẻ hồng hào như đứa trẻ và tỏa ra một vầng sáng dịu nhẹ. Một ngày nọ, kẻ đó quỳ xuống hỏi ngài dùng phương thuốc gì mà có thể giữ được dung mạo thanh khiết như vậy. Ngài chỉ mỉm cười đáp: ta không có thuốc, ta chỉ có lòng nhẫn. Lòng nhẫn giúp ta không nhận lấy rác rưởi của người khác vào tâm mình. Khi tâm không chứa rác, mặt sẽ tựa hoa sen. Câu chuyện là bài học quý giá. Lòng nhẫn chính là bí quyết giúp con người gìn giữ được nét xuân sắc bền vững nhất trước những bão giông của cuộc đời.
Phần 5. Ánh mắt của sự bao dung. Người ta thường ví đôi mắt là cửa sổ của tâm hồn, là nơi phản chiếu trung thực nhất những gì đang diễn ra bên trong nội tâm. Một người có lòng dạ hẹp hòi hay phán xét và đố kỵ, đôi mắt thường liếc dọc liếc ngang, con ngươi bất ổn vì tâm họ luôn bận rộn dò xét khuyết điểm của người khác. Ánh mắt ấy thường sắc lẹm, lạnh lẽo, khiến người đối diện cảm thấy bị tổn thương hoặc e dè. Ngược lại, người có lòng bao dung rộng lớn luôn sở hữu ánh mắt nhìn thẳng, trong sáng và đầy sự thấu cảm. Khi bạn tập nhìn thế gian bằng đôi mắt của tình thương, xóa bỏ những định kiến và hận thù, đôi mắt bạn sẽ tự động trở nên lấp lánh và có hồn một cách tự nhiên. Sự bao dung giúp đôi mắt không còn vẻ khô cằn của sự tính toán, mà trở nên sâu thẳm như đại dương, bình yên như bầu trời. Muốn có đôi mắt đẹp, đừng tìm đến những phương pháp nhân tạo, mà hãy tập tưới tẩm tâm hồn mình bằng sự tha thứ. Khi bạn nhìn mọi người bằng sự thấu hiểu, đôi mắt bạn sẽ chính là nhịp cầu nối những trái tim, tỏa ra năng lượng chữa lành cho chính mình và mọi người xung quanh. Có một người phụ nữ trẻ luôn mang trong mình nỗi hận thù với những người đã từng lừa dối cô. Nỗi hận ấy khiến đôi mắt cô lúc nào cũng quầng thâm, ánh nhìn sắc lẹm và u uất đến đáng sợ. Cô đã đi phẫu thuật thẩm mỹ nhiều lần để mong có đôi mắt long lanh hơn, nhưng kết quả vẫn là một ánh nhìn vô hồn, lạnh lẽo. Sau đó, cô tìm đến một thiền viện và được dạy bài tập nhìn bằng tâm từ. Mỗi ngày, cô tập nhìn vào những người cô ghét và thầm cầu nguyện cho họ được hạnh phúc, tập thấu hiểu những nỗi khổ đã khiến họ làm sai. Sau vài tháng thực hành, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Bạn bè gặp lại đều ngỡ ngàng vì đôi mắt của cô bỗng trở nên sáng ngời, dịu hiền và tràn đầy sức sống. Cô không còn cần đến những lớp trang điểm dày cộm hay phẫu thuật, bởi lòng bao dung đã tự tay chạm khắc nên một đôi mắt đẹp nhất thế gian. Cô nhận ra rằng khi tâm ta mở rộng để ôm ấp cả những người làm ta đau, thì đôi mắt ta chính là nơi đầu tiên đón nhận ánh sáng của sự giải thoát và vẻ đẹp chân thật. Phần 6. Khí chất đến từ lòng biết ơn. Nam Mô A Di Đà Phật. Trong cuộc sống, lòng biết ơn không chỉ là một đức tính tốt đẹp mà còn là nguồn năng lượng dương cực mạnh, có khả năng làm bừng sáng dung mạo con người. Khi chúng ta sống trong sự biết ơn, tâm hồn ta luôn cảm thấy đủ đầy, không còn chỗ cho sự than vãn hay đố kỵ. Chính cảm giác hạnh phúc tự thân này tạo nên một khí chất đặc biệt, khiến gương mặt trở nên rạng rỡ và có sức hút kỳ lạ. Người biết ơn luôn sở hữu một nụ cười chân thành, nở ra từ tận đáy lòng, chứ không phải là sự gượng ép tà dao. Nụ cười ấy chính là lớp kem dưỡng đắt giá nhất, làm mờ đi những dấu vết của mệt mỏi và áp lực. Khi bạn trân trọng từng hơi thở, từng bữa cơm, hay thậm chí là những nghịch cảnh đã dạy mình trưởng thành, cơ thể bạn sẽ tiết ra những nội tiết tố hạnh phúc, giúp làn da căng mịn và đôi mắt long lanh hơn. Khí chất của một người biết ơn rất dễ nhận diện, đó là sự tươi mới, ấm áp và tràn đầy sức sống, khiến bất cứ ai khi tiếp xúc cũng đều cảm thấy bị lôi cuốn và quý mến. Có một người phụ nữ nghèo khổ, cuộc đời đầy rẫy những bất hạnh và mất mát. Thế nhưng, ai gặp bà cũng ngạc nhiên bởi gương mặt bà luôn tỏa sáng một vẻ đẹp phúc hậu, thanh khiết như một vị tiên bà. Khi được hỏi về bí quyết, bà chỉ mỉm cười và chia sẻ về cuốn sổ biết ơn mỗi ngày của mình. Dù trong những ngày đói kém nhất, bà vẫn ghi lại lời cảm ơn vì sáng nay vẫn còn nhìn thấy ánh mặt trời, cảm ơn vì một người hàng xóm đã cho bát nước, hay cảm ơn vì đôi chân vẫn còn vững để bước đi. Bà nói, khi ta biết ơn, ta thấy mình giàu có, và người giàu có thì không thể héo úa. Trong khi những người phụ nữ giàu sang khác trong vùng luôn lo âu, giữ kẻ để bảo vệ nhan sắc, thì bà lại trẻ lâu một cách tự nhiên. Lòng biết ơn đã trở thành một loại năng lượng bảo vệ bà khỏi sự tàn phá của thời gian. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta rằng vẻ đẹp rực rỡ nhất không đến từ những gì ta đắp lên mặt, mà đến từ sự trân trọng những gì ta đang có trong tim. Phần 7. Bài tập soi gương, soi tâm mỗi ngày. Để thay đổi tướng mạo theo lời Phật dạy, chúng ta cần một phương pháp thực hành cụ thể, và đó chính là bài tập soi gương soi tâm. Thông thường, chúng ta soi gương chỉ để tìm kiếm những khuyết điểm trên da, những nếp nhăn hay những sợi tóc bạc, để rồi lo lắng, buồn phiền. Nhưng từ hôm nay, hãy biến khoảnh khắc đứng trước gương thành một buổi diện kiến với chính tâm hồn mình.
hãy nhìn sâu vào đôi mắt mình trong gương và tự hỏi, hôm nay tâm mình có đang đẹp không? Mình có đang nuôi dưỡng sự giận dữ, phán xét hay đang mang theo lòng từ bi? Bài tập này giúp bạn nhận diện được những độc tố đang âm thầm tàn phá nhan sắc từ bên trong. Khi bạn thấy gương mặt mình trong gương có vẻ u tối, hãy hít một hơi thật sâu, mỉm cười với chính mình và tự nhủ sẽ buông bỏ những ưu phiền trước khi bước ra khỏi cửa. Việc tập mỉm cười với chính mình không chỉ làm giãn các cơ mặt mà còn là cách gửi một thông điệp yêu thương đến từng tế bào, giúp bạn bắt đầu một ngày mới với thần thái rạng ngời và bình an nhất. Tại một thiền viện nọ, có một vị sư cô vốn có dung mạo rất bình thường, nếu không muốn nói là khắc khổ. Sư phụ truyền cho cô một bài pháp nhỏ: mỗi sáng khi rửa mặt, hãy nhìn vào gương, gọi tên mình và hỏi: này bạn đã sẵn sàng mang niềm vui đến cho mọi người chưa? Ban đầu sư cô thấy rất ngượng ngùng, gương mặt trong gương vẫn đầy vẻ lo âu. Nhưng qua 5 tháng, sư cô bắt đầu học cách mỉm cười thật sự với người trong gương, học cách chấp nhận và yêu thương những khiếm khuyết của chính mình. Kỳ lạ thay, sau vài năm, tất cả Phật tử đến chùa đều ngỡ ngàng trước sự thay đổi của sư cô. Gương mặt cô trở nên thanh thoát, đôi gò má hồng hào và nụ cười đẹp đến thoát tục. Mọi người cứ ngỡ cô có bí quyết trường sinh, nhưng sư cô chỉ nói: tôi chỉ học cách làm hòa với chính mình trong gương mỗi ngày. Bài thực hành đơn giản này chính là chìa khóa để mỗi chúng ta tự tay vẽ lại bức chân dung cuộc đời mình, biến những nét khắc khổ thành vẻ đẹp của sự tỉnh thức và an lạc. Phần 8. Câu chuyện cảm nghiệm cuộc phẫu thuật từ tâm. Nam Mô A Di Đà Phật. Có lẽ trong chúng ta ai cũng từng chứng kiến những sự thay đổi kỳ diệu của tướng mạo thông qua việc tu tập và làm việc thiện. Đó không phải là một phép màu huyễn hoặc mà là kết quả tất yếu khi dòng năng lượng bên trong được chuyển hóa từ đục thành trong, từ tối thành sáng. Một người từng sống trong tham lam, nóng nảy thường có gương mặt sạm đen, gân guốc và các đường nét co rút lại. Nhưng khi họ biết quay về nương tựa nơi cửa Phật, học cách bố thí, cúng dường và giữ giới, những độc tố trong tâm dần được thanh lọc. Quá trình này giống như một cuộc phẫu thuật thẩm mỹ bền vững nhất, nơi lòng từ bi làm đầy những hõm sâu của sự ích kỷ và sự an lạc làm phẳng những nếp nhăn của lo âu. Tướng mạo mới này không chỉ là sự thay đổi về làn da hay sắc diện, mà là một sự tỏa sáng của phúc khí. Khi phúc đức đầy dặn, gương mặt tự nhiên sẽ trở nên đầy đặn, hồng hào và tỏa ra một sức hút kỳ lạ, khiến mọi người xung quanh đều cảm thấy muốn được che chở và gần gũi. Câu chuyện kể về một người đàn ông tên là Tâm, vốn là một tay buôn bán khét tiếng, tính tình hung dữ và đầy thủ đoạn. Gương mặt anh lúc bấy giờ đầy sát khí, đôi mắt sắc lạnh và làn da sạm tối, dù anh ăn uống rất đầy đủ. Sau một biến cố lớn, anh thức tỉnh và tìm đến con đường tu tập. Anh bắt đầu dành thời gian đi làm từ thiện, chăm sóc những người già neo đơn và tập ăn chay, niệm Phật. Thời gian đầu, bạn bè cũ nhìn anh vẫn thấy vẻ dữ tợn, nhưng sau 3 năm, một sự thay đổi chấn động đã xảy ra. Những đường nét khô cứng trên mặt anh dần mềm mại lại, đôi mắt trở nên hiền từ và sáng trong. Đặc biệt là nụ cười của anh khiến người đối diện cảm thấy vô cùng an tâm. Một người bạn lâu năm gặp lại đã phải thốt lên: tôi không còn nhận ra anh Tâm sát thủ ngày nào nữa. Giờ anh trông như một vị hộ pháp hiền hòa. Anh chỉ mỉm cười đáp rằng anh đã tìm thấy loại mỹ phẩm tốt nhất thế gian, đó là lòng trắc ẩn và sự buông bỏ. Chính sự chuyển hóa nội tâm đã thực sự vẽ lại gương mặt anh, mang đến một dung mạo mới tràn đầy phúc lạc. Phần 9. Thực hành án Mani Bát Di Hồng trong đời sống. Để gìn giữ tướng mạo và phúc đức, người học Phật không thể quên việc giữ gìn khẩu nghiệp. Miệng là cửa ngõ của hòa phúc và cũng là nơi thể hiện rõ nhất vẻ đẹp của một con người. Một người thường xuyên nói lời thị phi, chê bai hay mắng nhiếc người khác sẽ khiến đôi môi dần trở nên lệch lạc, khô khốc và thiếu sức sống. Ngược lại, người biết thực hành án Mani Bát Di Hồng trong đời sống, nghĩa là luôn giữ tâm trong sạch và nói lời ái ngữ, sẽ sở hữu một khuôn miệng đẹp và giọng nói truyền cảm. Lời ái ngữ giống như hương thơm của hoa sen, không chỉ làm đẹp cho người nghe mà còn trang điểm cho chính đôi môi của người nói. Khi bạn bớt nói lỗi của người, bớt bàn chuyện thế gian, mà thay vào đó là những lời động viên, khen ngợi và niệm Phật, năng lượng lành sẽ hội tụ trên gương mặt bạn.
Việc giữ tâm thanh tịnh, bớt sân si chính là cách bảo vệ vốn liếng nhan sắc quý giá nhất, giúp bạn không bị tổn hao phúc báo và luôn duy trì được vẻ trang nghiêm, thanh thoát trong mắt mọi người. Có một cô gái trẻ rất xinh đẹp nhưng lại có thói quen hay nói xấu và mỉa mai người khác. Dù cô có đôi môi trái tim rất đẹp, nhưng mỗi khi cô cất lời, người ta lại thấy đôi môi ấy trở nên vặn vẹo, kém duyên. Sau một thời gian, cô nhận thấy bạn bè dần rời xa mình và gương mặt cô lúc nào cũng có vẻ u ám, môi thường xuyên bị thâm tím dù sức khỏe bình thường. Cô tìm đến một vị sư bà và được khuyên hãy thực hành khẩu nghiệp thiền. Sư bà dạy cô mỗi khi định nói lời không tốt, hãy thầm niệm án Mani Bát Di Hồng để chặn cơn sân lại, và mỗi ngày phải nói ít nhất 10 lời khen ngợi chân thành. Cô kiên trì thực hành trong nửa năm. Kỳ lạ thay, không chỉ sắc môi trở nên hồng hào, tươi tắn mà cả khuôn mặt cô cũng bừng sáng một vẻ đẹp hiền diệu, thanh tân. Mọi người bắt đầu yêu quý cô hơn, và cô nhận ra rằng những lời ái ngữ chính là thứ trang sức lộng lẫy nhất. Cô hiểu ra một bài học sâu sắc, nói lời đẹp cũng chính là đang làm đẹp cho chính mình, và một tâm hồn trong sạch mới là nguồn cội của một dung mạo không bao giờ tàn phai. Phần 10. Kết luận và lời chúc an lạc. Nam Mô A Di Đà Phật. Bạn thân mến, hành trình đi tìm vẻ đẹp thực sự hóa ra không nằm ở những trung tâm thẩm mỹ xa hoa hay những dòng mỹ phẩm đắt tiền, mà lại nằm ngay trong từng nhịp đập của trái tim và từng dòng suy nghĩ của chúng ta mỗi ngày. Tâm tốt thì tướng tự đẹp, tâm an thì mặt tự nhiên sáng. Đó là một quy luật bất biến của nhân quả mà Đức Phật đã từ bi chỉ dạy. Đừng quá lo lắng về những nếp nhăn của thời gian, vì đó là quy luật tất yếu của sinh lão bệnh tử. Nhưng hãy thực sự lo lắng về những nếp nhăn trong tâm hồn, đó là sự ích kỷ, giận hờn và ganh tị. Những vết hằn của lòng từ bi và sự bao dung sẽ chỉ làm cho gương mặt bạn thêm phần phúc hậu, uy nghiêm. Hãy nhớ rằng dung mạo là một bông hoa, còn tâm hồn là gốc rễ. Khi gốc rễ được tưới tẩm bằng nước cam lộ của lòng nhân ái, bông hoa ấy sẽ mãi mãi tỏa hương và rạng rỡ giữa cuộc đời, bất chấp sự tàn phá của năm tháng. Khép lại bài chia sẻ hôm nay, xin cầu chúc cho bạn luôn giữ được một tâm hồn tĩnh lặng như mặt hồ mùa thu, tỏa sáng như ánh trăng rằm và ngát hương như đóa sen tinh khiết. Chúc cho gương mặt của bạn luôn là một đóa hoa hàm tiếu, mang lại niềm tin và sự ấm áp cho những người xung quanh. Khi bạn nằm xuống đêm nay, hãy buông bỏ hết mọi ưu phiền, nở một nụ cười nhẹ nhàng với chính mình và đi vào giấc ngủ trong sự che chở của 10 phương chư Phật. Hy vọng rằng mỗi sáng mai thức dậy, khi soi gương, bạn sẽ thấy một bản thể xinh đẹp hơn, không phải vì phấn son mà vì tâm hồn bạn đã thực sự bắt đầu nở hoa. Trước khi khép lại buổi chia sẻ hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau gieo một nhân lành nhỏ bằng cách để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật dưới video này. Mỗi dòng chữ bạn viết xuống không chỉ là lời chào kính gửi đến 10 phương chư Phật, mà còn là một lần nhắc nhở tâm mình hướng về sự tỉnh thức và bình an. Nguyện cho những lời niệm Phật này sẽ lan tỏa năng lượng tích cực, giúp bạn và những người hữu duyên xem được video này luôn được gia hộ, tai qua nạn khỏi và thân tâm thường tự tại. Bạn thân mến, nếu những lời chia sẻ hôm nay đã giúp tâm hồn bạn cảm thấy nhẹ nhàng hơn, dù chỉ một chút, thì đó chính là duyên lành giữa chúng ta. Để cùng nhau nuôi dưỡng hạt giống thiện lành và tiếp tục lắng nghe những bài học sâu sắc từ Đức Phật mỗi ngày, mời bạn hãy nhấn nút đăng ký và biểu tượng chiếc chuông tại kênh Phật Pháp Giác Ngộ. Mỗi lượt đăng ký hay một lời bình luận an lành của bạn không chỉ là sự ủng hộ cho kênh, mà còn là cách chúng ta cùng nhau lan tỏa ánh sáng của lòng từ bi đến với nhiều người hơn nữa. Chúc bạn và gia đình luôn vạn sự cát tường, thân tâm thường an lạc. Nam Mô A Di Đà Phật. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo trên kênh Phật Pháp Giác Ngộ. Chúc bạn có một giấc ngủ thật ngon, thật an lành và một đời bình yên, hạnh phúc.